Xin chào các bạn. Miền Bắc Australia bao gồm toàn bộ lãnh thổ Bắc Úc cùng với phần lớn Tây Úc và Queensland, dù rộng tới 4.074.792 km2 và chiếm khoảng 53% diện tích, nhưng khu vực này chỉ có 5,2% dân số, tức là 1.424.800 người với mật độ là 0,35 người trên 1 km2, thấp bậc nhất toàn cầu. Tuy nhiên khi nhìn trên bản đồ, miền Bắc Australia lại có vị trí cực kỳ chiến lược, nằm gần các tuyến hàng hải quan trọng, nối liền với châu Á, thị trường đông dân nhất trên thế giới. Bên cạnh đó thì khu vực này còn có nhiều tài nguyên, đóng góp không nhỏ vào nền kinh tế cũng như giữ vai trò không thể thiếu trong các hoạt động quân sự. Vậy tại sao Australia lại bỏ hoang nửa phía Bắc lãnh thổ, một khu vực chiến lược nhất? Trong video hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu về vùng đất này nha. Điều kiện địa lý bấp bênh. Về địa hình, miền Bắc Australia khá bằng phẳng và cũng tương đối thấp, với độ cao trung bình khoảng 400 m. Khu vực gần như không có các dãy núi cao đóng vai trò điều tiết khí hậu, tích trữ nước hay là tạo nguồn sông ổn định. Hai dãy núi đáng chú ý nhất là dãy McDonnell và dãy Musgrave lại nằm ở sâu trong nội địa, ở biên giới phía nam của lãnh thổ Bắc Úc. Những địa điểm cao nhất tại đây là núi Zelly với độ cao 1.531 m, núi Liebig với 1.524 m và núi Woodroffle cao 1.435 m. Nằm giữa hai dãy núi còn có một số cấu trúc địa chất đặc biệt, điển hình là Uluru, một khối đá sa thạch nguyên khối khổng lồ, cao khoảng 348 m so với đồng bằng xung quanh và có chu vi gần 9,4 km. Gần đó là Kata-Tjuja, một quần thể gồm 36 khối đá lớn với khối cao nhất vươn tới 546 m. Cả hai đều là thánh địa linh thiêng của người Anangu, gắn liền với các truyền thuyết cổ xưa. Trong khi lưu vực hồ Erie nằm ở độ cao ngang với mực nước biển, với diện tích lên tới 1.200.000 km2. Tuy nhiên thì các con sông ở đây hiện nay đều chảy chậm, phẳng lặng và hoàn toàn khô cạn trong thời gian dài. Đó là vì vùng nội địa Australia có khí hậu sa mạc cực kỳ khắc nghiệt, hầu như không có mưa. Còn khu vực ven biển miền Bắc Australia có khí hậu nhiệt đới savan với hai mùa mỗi năm. Mùa mưa thường bắt đầu từ tháng 10 và kéo dài đến tháng 4, trùng với thời điểm gió mùa Tây Bắc hoạt động mạnh. Trong giai đoạn này, 70 cho đến 90% lượng mưa cả năm rơi xuống chỉ trong vài tháng. Lượng mưa trung bình năm của miền Bắc dao động rất lớn. Ven biển Bắc Queensland và Top End có thể lên tới 1.200 cho đến 1.800 mm một năm, trong khi các vùng nội địa phía nam lãnh thổ Bắc Úc chỉ đạt từ 300 cho đến 500 mm mỗi năm. Vấn đề không nằm ở tổng lượng mưa mà ở cường độ mưa quá lớn trong thời gian quá ngắn. Nhiều khu vực ghi nhận lượng mưa từ 100 cho đến 200 mm chỉ trong 24 giờ, đủ để gây lũ quét, làm ngập đường xá, cắt đứt hoàn toàn các tuyến giao thông đường bộ trong nhiều ngày, thậm chí nhiều tuần. Vì vậy, không ít những cộng đồng đã bị cô lập hoàn toàn suốt mùa mưa, chỉ có thể tiếp cận bằng đường hàng không. Ngược lại, mùa khô từ khoảng tháng 5 đến tháng 9 gần như không mưa, với nhiệt độ ban ngày thường xuyên vượt quá từ 30 cho đến 35 độ C và bức xạ mặt trời mạnh. Sự đối lập cực đoan giữa hai mùa khiến cho sản xuất nông nghiệp, xây dựng hạ tầng và đời sống con người rất khó ổn định quanh năm. Như tại Darwin, một trong những thành phố lớn nhất bờ biển phía Bắc của Australia, có lượng mưa trung bình hàng năm lên tới 1.832 mm. Tuy nhiên thì phần lớn tập trung vào mùa mưa, còn con số trong mùa khô chỉ rơi vào khoảng 5 mm mỗi tháng. Khu vực phía Bắc Australia có lượng mưa thất thường nhất từng được ghi nhận trên trái đất. Đó là vì ảnh hưởng của gió mùa, đi kèm với thời tiết nhiều mây, thời gian mưa lớn kéo dài, dông bão từng cơn và gió giật cực mạnh, thường dẫn đến lũ lụt nghiêm trọng. Đặc biệt, Darwin từng phải hứng chịu lượng mưa 367,6 mm chỉ trong ngày 16 tháng 2 năm 2011 khi mà bão Carlos đổ bộ vào khu vực này. Trong khi bán đảo Cape York cũng thường xuyên bị tàn phá bởi các cơn cuồng phong, ví dụ như bão Larry vào năm 2006 khiến cho 1,1 tỷ đô la bốc hơi, còn bão Yasi vào năm 2011 đã gây thiệt hại 3,6 tỷ đô la. Hay tại khu vực Tây Bắc, trận bão Olivia đổ bộ vào đảo Barrow trong ngày 10 tháng 4 năm 1996 cũng lập kỷ lục thế giới mới về cơn gió giật tốc độ cao nhất trên mặt đất với 408 km/h. Những con số khủng khiếp tạo ra hai thái cực khi phần lớn lượng mưa chỉ tập trung trong một thời gian ngắn và trong những cơn bão đến bất chợt. Chúng gây ra không ít thiệt hại cho người dân địa phương khi gió mạnh phá hủy mùa màng, lụt lội ngăn cản giao thông và quá trình phục hồi cần thời gian dài. Ngược lại thì mùa khô hầu như không có nước, làm cho hoạt động canh tác nông nghiệp gặp rất nhiều khó khăn. Hệ thống sông ngòi ở miền Bắc Australia cũng mang tính cực đoan rõ rệt, phản ánh trực tiếp nhịp điệu của khí hậu gió mùa. Các dòng chảy ở đây thiếu sự ổn định. Trong mùa mưa, lưu lượng nước có thể tăng gấp 10 cho đến 20 lần so với mùa khô. Sông tràn bờ tạo thành các vùng nước ngập rộng lớn nhưng chỉ tồn tại trong thời gian ngắn.
Khi bước vào mùa khô, mực nước sông giảm mạnh, nhiều đoạn sông thu hẹp lại thành các chuỗi ao rời rạc, thậm chí khô hạn hoàn toàn. Một đặc điểm quan trọng là phần lớn sông miền Bắc không hình thành châu thổ lớn. Nguyên nhân nằm ở địa hình tương đối bằng phẳng, vận tốc dòng chảy bất thường và lượng phù sa không đủ dày để bồi tụ lâu dài. Điều này trái ngược với các dòng chảy vĩ đại trên thế giới như là sông Nin, sông Hằng hay là sông Mekong. Chúng bắt nguồn từ núi cao hay là hồ lớn, đi về phía biển, cung cấp nguồn nước dồi dào và hình thành tuyến đường thủy, từ đó phát sinh các khu vực đông dân cư. Hệ quả là nông nghiệp thâm canh quy mô lớn rất khó để phát triển ở miền Bắc Australia bởi nguồn nước không ổn định và việc kiểm soát lũ lụt đòi hỏi chi phí hạ tầng cực cao. Nhưng đây không phải là vấn đề duy nhất. Phần lớn khu vực là cao nguyên cổ, hình thành từ các khối lục địa có tuổi đời lên tới 250 triệu năm, trong khi hầu hết các loại đất ở Bắc Mỹ, châu Âu, châu Á hay là New Zealand đều được hình thành trong 10.000 năm từ quá trình hình thành núi gần đây hoặc là sự bào mòn của sông băng. Do đó, miền Bắc Australia nổi tiếng là một trong những khu vực có chất lượng đất kém nhất thế giới cho canh tác nông nghiệp. Phần lớn đất thuộc nhóm đất cổ đã bị phong hóa trong thời gian rất dài, dẫn đến nghèo dinh dưỡng. Trong khi đất laterite giàu sắt và nhôm khiến màu đất đỏ sẫm đặc trưng nhưng lại khó giữ được nước và chất dinh dưỡng. Trong mùa mưa, mưa lớn làm rửa trôi mạnh lớp đất bề mặt, còn vào mùa khô thì đất trở nên khô cứng như là bê tông. Đáng chú ý, ở nhiều khu vực thuộc miền Bắc Australia, độ dày tầng đất chỉ khoảng từ 20 cho đến 50 cm trước khi chạm tới đá gốc hoặc là các tầng đá sỏi cứng. Lớp đất mỏng này sẽ khiến cho rễ cây khó phát triển sâu, khả năng giữ nước rất thấp, đồng thời làm cho việc xây dựng đường xá, nhà cửa và hạ tầng kỹ thuật trở nên phức tạp, tốn kém hơn nhiều so với các vùng đất sâu và ổn định ở miền Nam Australia. Khu vực ven biển được đặc trưng bởi rừng ngập mặn, chiếm khoảng 6,4% tổng diện tích toàn cầu, đóng vai trò quan trọng trong bảo vệ bờ biển và hệ sinh thái. Tuy nhiên thì rừng ngập mặn lại gây khó khăn lớn cho định cư vì nền đất yếu, chủ yếu là bùn và sét ngậm nước, không đủ chịu tải cho nhà cửa và hạ tầng, buộc phải gia cố phức tạp bởi chi phí rất cao. Khu vực này còn bị ngập nước và thủy triều liên tục, làm cho giao thông khó khăn, thoát nước kém và khiến cho đô thị hóa ổn định gần như không khả thi. Bên cạnh đó thì môi trường rừng ngập mặn khắc nghiệt và nhiều rủi ro sức khỏe do mật độ cao của côn trùng và các loài động vật hoang dã nguy hiểm như là cá sấu nước mặn, loài bò sát lớn nhất còn sống trên thế giới với con đực có thể dài tới 7 mét và nặng 1.500 kg. Có thể thấy, miền Bắc Australia có rất nhiều vấn đề địa lý. Khu vực nội địa cực kỳ khô hạn, thường xuyên bị cháy rừng, còn vùng ven biển tuy mát mẻ hơn nhưng bị bão tấn công dữ dội. Kết quả là nơi đây trở nên thưa thớt, hầu như vắng bóng người. Vùng đất của người bản địa. Trong quá khứ, con người đã di cư đến lục địa Úc từ 65.000 năm trước khi trái đất còn đang bị bao phủ trong băng hà. Trải qua thời gian dài, cộng đồng thổ dân bản địa cũng dần chia tách. Đặc biệt khu vực phía Bắc có sự đa dạng hơn nhiều so với phần còn lại do điều kiện tự nhiên phân mảnh. Miền Bắc gồm rừng nhiệt đới, sa van, đầm lầy, cao nguyên, bờ biển dài và nhiều đảo ven bờ. Mỗi nhóm thổ dân thích nghi với một hệ sinh thái rất riêng, dẫn đến ngôn ngữ, phong tục và lãnh thổ tách biệt. Bên cạnh đó, nguồn cá, thú rừng và thực vật phong phú cho phép các nhóm sinh tồn độc lập lâu dài mà không cần hợp nhất với nhau. Trái lại thì miền Nam có một môi trường độc nhất hơn, khí hậu cũng rất khắc nghiệt, từ đó hình thành các cộng đồng lớn. Đến thế kỷ 17, các thương nhân Makassar từ Sulawesi thiết lập mạng lưới thương mại với người bản địa của vùng Kimberley và Arnhem Land, chủ yếu thông qua việc buôn bán hải sâm, tạo nên mối liên hệ hiếm hoi giữa lục địa Úc và Đông Nam Á. Cũng trong thời kỳ này, thuyền trưởng người Hà Lan Willem Jensen đã đặt chân đến bán đảo Cape York nhưng không dẫn đến việc chiếm đóng. Phải đến tận năm 1788, đế quốc Anh mới bắt đầu quá trình thuộc địa hóa Australia. Họ cũng nỗ lực định cư ở môi trường khắc nghiệt của bờ biển phía Bắc, nhưng nhiều lần kết thúc trong nạn đói và tuyệt vọng. Sau đó thì Townsville được thành lập vào năm 1865, còn Darwin ra đời vào năm 1869, trở thành một hải cảng quan trọng ở phía Bắc. Cuối thế kỷ 19, miền Bắc trở thành vùng khai thác tài nguyên và chăn nuôi quy mô lớn, nhất là bò thịt. Những trang trại rộng hàng nghìn km vuông xuất hiện, nhưng cư dân vẫn rất thưa thớt. Đồng thời xung đột giữa người định cư và thổ dân gia tăng, dẫn đến việc nhiều cộng đồng bản địa bị đẩy khỏi đất tổ tiên hoặc là buộc phải sống trong các khu kiểm soát. Trong Thế chiến thứ hai, miền Bắc lần đầu tiên trở thành tiền tuyến đầu chiến tranh. Darwin bị Nhật Bản không kích vào năm 1942, đánh dấu lần duy nhất lãnh thổ Australia bị tấn công trực tiếp trên quy mô lớn. Sự kiện này khiến cho chính phủ nhận ra tầm quan trọng chiến lược của miền Bắc, chứ không chỉ là vùng hoang dã xa xôi. Sau chiến tranh, Australia từng nhiều lần cố gắng phát triển và lấp đầy miền Bắc từ các dự án nông nghiệp,
dẫn nước cho đến đô thị hóa, nhưng phần lớn đều thất bại hoặc là hiệu quả thấp. Đến nửa sau thế kỷ 20, tư duy chiến lược thay đổi, miền Bắc không còn được xem là nơi để tập trung dân cư mà là không gian tài nguyên, quốc phòng và sinh thái. Hiện nay, trong số 20 thành phố đông dân nhất của Australia thì chỉ có 3 thành phố nằm ở phía Bắc, trong đó Townsville với 189.400 người và Cairns với 163.200 người, lần lượt xếp thứ 14 và 15. Hai đô thị này nằm ở phía đông bắc, gắn liền với chuỗi dân cư của Queensland. Còn Darwin với 138.600 người, xếp hạng 17 và đứng lẻ loi một mình khi chiếm tới 53% dân số của lãnh thổ Bắc Úc. Trong khi hai vùng Kimberley và Pilbara ở Tây Úc tuy rất rộng lớn nhưng cũng cực kỳ thưa thớt. Điều đáng nói là Bắc Úc cho đến nay vẫn là lãnh thổ chứ không phải là bang. Quy chế này liên quan đến cơ cấu chính trị. Tại Australia, mỗi bang có 12 thượng nghị sĩ và mỗi lãnh thổ chỉ có 2 thượng nghị sĩ. Nếu Bắc Úc được nâng lên thành bang thì dù dân số rất ít, vùng này vẫn có quyền lực chính trị ngang với các khu vực đông dân. Đây chính là điều khiến cho những bang khác không muốn tạo ra tiền lệ vì nó sẽ làm thay đổi cán cân quyền lực. Bản thân nhiều người dân địa phương cũng muốn duy trì quy chế lãnh thổ. Trong cuộc trưng cầu dân Ý vào năm 1998, có 51,9% phản đối việc trở thành bang, còn 48,1% đồng ý. Tỷ lệ xích sao này cũng đồng nghĩa với việc Bắc Úc sẽ tiếp tục là một lãnh thổ. Nguyên nhân là do lo ngại mất trợ cấp liên bang và gánh nặng quản lý quá lớn. Nhưng đổi lại thì quyền tự trị cũng bị hạn chế khi Quốc hội có thể can thiệp thay đổi luật. Một yếu tố khác là Bắc Úc có tỷ lệ đất thuộc quyền quản lý của thổ dân rất cao, lên tới 50%. Đây là một loại đất không được mua bán, thế chấp hay chuyển nhượng tự do vì quyền sở hữu mang tính tập thể và vĩnh viễn, thuộc về cộng đồng chứ không phải là một cá nhân. Mọi hoạt động như là xây dựng, khai khoáng, làm đường, du lịch hoặc là cho thuê đất đều phải có sự đồng ý chính thức của Hội đồng đất đai. Việc khai thác tài nguyên bị kiểm soát chặt, thường đi kèm các điều kiện về đền bù, chia sẻ lợi ích và bảo vệ môi trường, văn hóa. Nhiều khu vực còn là đất hạn chế tiếp cận, người ngoài muốn vào phải xin phép. Các địa điểm thiêng và không gian nghi lễ được pháp luật bảo vệ và nghiêm ngặt, có thể khiến cho các dự án bị dừng hoàn toàn nếu vi phạm. Dù vậy thì đất thổ dân không bị đóng băng, cộng đồng có thể cho thuê đất dài hạn 40 cho đến 99 năm để phát triển nhà ở hoặc là hạ tầng, nhưng quyền sở hữu gốc vẫn không thay đổi. Điều này khiến cho việc phát triển cơ sở hạ tầng ở lãnh thổ Bắc Úc thường chậm và phức tạp hơn so với các bang. Nền kinh tế đơn điệu. Trụ cột quan trọng nhất của nền kinh tế miền Bắc Australia là khai khoáng. Vùng Pilbara ở Tây Úc có nguồn tài nguyên dồi dào và khai thác 328 triệu tấn quặng sắt trong năm 2024, qua đó đóng góp lớn cho GDP quốc gia. Ngoài quặng sắt, miền Bắc còn giàu bauxit, mangan, niken, uranium và các khoáng sản chiến lược khác. Tuy nhiên thì khai khoáng ở đây mang tính tập trung vốn cao, lao động thấp, chủ yếu vận hành bằng cơ giới hóa và mô hình fly-in fly-out, tức là nhân viên bay tới nơi làm việc chứ không phải là di chuyển cùng cả gia đình. Vậy nên rất khó để tạo ra các đô thị lớn hay là cộng đồng dân cư bền vững. Song song với đó là năng lượng, đặc biệt là khí tự nhiên hóa lỏng. Ngoài khơi phía Bắc Australia là các bể trầm tích lớn, ví dụ như bồn trũng Browse có 450 tỷ mét khối khí tự nhiên và 436 triệu thùng khí ngưng tụ. Còn bồn trũng Bonaparte sở hữu 29 thùng dầu mỏ và 405 tỷ mét khối khí tự nhiên. Các dự án LNG quy mô toàn cầu đã biến Darwin trở thành đầu mối năng lượng chiến lược của miền Bắc. Đây là ngành mang lại nguồn thu ngoại tệ khổng lồ, đóng vai trò then chốt trong quan hệ thương mại với Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc. Nhưng tương tự với khai khoáng, LNG tạo ra giá trị cao mà không tạo nhiều việc làm lâu dài, khiến cho tác động lan tỏa đến xã hội và dân cư khá hạn chế. Còn nông nghiệp ở miền Bắc tồn tại trong điều kiện không thuận lợi, khí hậu nhiệt đới gió mùa với mùa mưa, mùa khô đối lập mạnh, đất đai mỏng và nghèo dinh dưỡng khiến cho nông nghiệp thâm canh khó phát triển. Hoạt động chủ đạo là chăn nuôi bò quy mô siêu lớn với các trang trại rộng hàng nghìn cho đến hàng chục nghìn km ở lãnh thổ Bắc Úc và Bắc Queensland. Australia là một trong những nước xuất khẩu thịt bò lớn nhất thế giới và miền Bắc đóng vai trò quan trọng trong chuỗi này. Trồng trọt chỉ phát triển cục bộ, mía đường và chuối ở Queensland hay là xoài, dưa hấu, dưa lưới ở lãnh thổ Bắc Úc. Tuy nhiên thì tại khu vực miền Bắc của Tây Úc, dự án sông Ord tạo ra vùng trồng trọt lớn với mía đường, bông, đậu, lúa mì cứng. Dù vậy thì công trình vẫn bị chỉ trích khi tốn tới 1,5 tỷ đô la nhưng chỉ thu về 255 triệu đô la, tức là 17% chi phí bỏ ra. Du lịch cũng là một ngành có hình ảnh tương đối nổi bật nhưng không bền vững quanh năm. Miền Bắc sở hữu những địa điểm mang tính biểu tượng toàn cầu như là Uluru, Kakadu, Kimberley hay là Great Barrier Reef. Những khu vực này thu hút hàng triệu lượt khách mỗi năm,
đóng góp đáng kể cho kinh tế địa phương. Vấn đề đặt ra là du lịch miền Bắc bị giới hạn bởi tính mùa vụ rất cao, mùa mưa kéo dài nhiều tháng khiến cho giao thông gián đoạn, công viên quốc gia đóng cửa và hoạt động du lịch suy giảm mạnh. Vì vậy thì ngành này khó trở thành động cơ kinh tế ổn định như ở các thành phố miền Nam. Một đặc điểm cực kỳ quan trọng của nền kinh tế miền Bắc là các bang Queensland và Tây Úc có thể tự chủ ngân sách, trong khi lãnh thổ Bắc Úc phụ thuộc vào khu vực công và trợ cấp liên bang lên tới 2,83 tỷ đô la vào năm 2024, chủ yếu là do dân số ít, chi phí cung cấp dịch vụ cao và nguồn thu thuế hạn chế. Kết quả là nơi này phụ thuộc lớn vào phân bổ thuế hàng hóa và dịch vụ, cũng như các khoản trợ cấp trực tiếp từ chính phủ Australia. Chi tiêu công, hành chính, y tế, giáo dục và an sinh xã hội chiếm tỷ trọng rất lớn trong nền kinh tế địa phương. Điều này khiến cho Darwin và một số đô thị nhỏ phát triển chủ yếu nhờ ngân sách nhà nước thay vì khu vực tư nhân đa dạng. Trước đây, trong giai đoạn năm 1950-1970, Australia từng theo đuổi chiến lược mang tên phát triển miền Bắc. Khu vực này được nhìn nhận như một khoảng trống chiến lược cần nhanh chóng lấp đầy bằng dân cư và sản xuất. Trên thực tế, chính phủ đã thử nhiều hướng khác nhau. Các đồn điền bông được mở ở lãnh thổ Bắc Úc, các dự án canh tác lúa nước được triển khai, cùng với tham vọng định cư nông nghiệp quy mô lớn theo mô hình miền Nam. Tuy nhiên, hầu hết các thử nghiệm này đều gặp thất bại. Đất đai nghèo dinh dưỡng, sâu bệnh nhiệt đới, khí hậu thất thường cộng với chi phí hạ tầng quá cao khiến cho phần lớn dự án bị thua lỗ hoặc là bị bỏ hoang chỉ sau vài năm. Từ đó thì Australia dần từ bỏ tư duy đổ dân lên phía Bắc như một chiến lược phát triển chủ đạo. Song song với đó thì Australia hình thành một cách tiếp cận khác về phát triển quốc gia. Nền kinh tế Úc không cần dân số quá đông để tăng trưởng. Đây là một mô hình giàu tài nguyên, ít dân số, dựa vào xuất khẩu quặng sắt, LNG, than, uranium cùng với ngành nông nghiệp công nghệ cao và tự động hóa. Dù vậy thì miền Bắc vẫn liên tục xuất hiện trong các ý tưởng mới. Nổi bật nhất là đường dây điện Australia-châu Á, từng được quảng bá rầm rộ là dự án điện mặt trời lớn nhất thế giới. Kế hoạch bao gồm một trang trại điện mặt trời khổng lồ ở sa mạc miền Bắc với công suất 20 GW, kết nối bằng cáp ngầm dài khoảng 4.300 km dưới biển để xuất khẩu điện sang Singapore, sau đó là Indonesia. Miền Bắc được chọn vì nắng cực mạnh, đất rộng, dân thưa và vị trí gần với Đông Nam Á. Nhưng cuối cùng thì dự án đã bị phá sản vào tháng 1 năm 2023 do mâu thuẫn nội bộ và chi phí quá cao, lên tới 23 tỷ đô la. Sau đó thì kế hoạch đã được sửa đổi, giảm công suất xuống còn 6 GW với 1,75 GW được xuất khẩu sang Singapore. Một phương án khác là sử dụng điện mặt trời để sản xuất khí hydro hóa lỏng, nhờ vậy có thể xuất khẩu sang các thị trường xa hơn. Điển hình như dự án Desert Bloom Hydrogen trị giá 10,75 tỷ đô la, dự kiến sản xuất khoảng 410.000 tấn hydro khi đi vào hoạt động hết công suất, với khách hàng quan trọng nhất là Nhật Bản. Ngoài ra thì từng có nhiều ý tưởng mang tính địa chính trị như là biến Darwin trở thành Singapore thứ hai, đô thị hóa mạnh mẽ để làm cầu nối Australia-ASEAN hay là xây dựng trung tâm tài chính và logistics của Bắc Úc. Tuy nhiên thì đề xuất này chưa bao giờ trở thành hiện thực. Dân số quá ít, chi phí sinh hoạt cao và không thể cạnh tranh trực tiếp với Singapore khiến cho Darwin khó có thể vượt qua vai trò của một thành phố chiến lược, hành chính để trở thành trung tâm tài chính của cả khu vực. Hiện nay, hệ thống giao thông ở miền Bắc Australia cũng có nhiều hạn chế. Hàng không đóng vai trò quan trọng trong việc kết nối với các thị trấn và cộng đồng thổ dân xa xôi. Các sân bay ở Broome, Darwin, Cairns và Townsville phục vụ cả hành khách và vận chuyển hàng hóa, đồng thời hỗ trợ dịch vụ y tế khẩn cấp và quốc phòng. Trong khi đường cao tốc nối Darwin, Broome, Perth ở phía Tây, Darwin, Alice Springs, Adelaide về phía Nam. Đây là những tuyến đường rất vắng vẻ, hầu như không có người qua lại. Còn hệ thống đường sắt chủ yếu phục vụ cho xuất khẩu khoáng sản, như vào năm 2012 có đề xuất xây dựng một cảng mới ở Karumba và kết nối đường sắt với Mount Isa, nơi có trữ lượng khoáng sản khổng lồ với chì, bạc, đồng và kẽm. Ưu điểm của cảng Karumba so với cảng Townsville là nó gần châu Á hơn 3 hoặc là 4 ngày thông qua các tuyến đường vận chuyển. Nhìn tổng thể thì lịch sử phát triển miền Bắc Australia cho thấy một quá trình liên tục thử nghiệm, điều chỉnh, thu hẹp tham vọng. Thay vì trở thành vùng định cư đông đúc, nơi đây ngày càng được định vị là một không gian tài nguyên, năng lượng và chiến lược phục vụ cho toàn bộ nền kinh tế, hơn là trở thành một miền đất hứa cho dân cư đại trà. Khu vực chiến lược của Australia. Vị trí địa lý của miền Bắc Australia mang tính then chốt toàn cầu. Nó giữ vai trò kiểm soát các tuyến hàng hải đi qua biển Timor, biển Arafura và biển San Hô, là huyết mạch kết nối Australia với châu Á và Trung Đông. Trong thời bình, đây là lợi thế thương mại, còn trong khủng hoảng,
Đây là yếu tố sống còn đối với an ninh quốc gia. Không chỉ vậy, miền Bắc là phần lục địa Úc gần với châu Á nhất, chỉ cách Đông Nam Á vài trăm km đường biển. Từ Darwin, Australia có thể tiếp cận nhanh chóng Indonesia, Timor-Leste, Papua New Guinea và xa hơn là Biển Đông. Trong bối cảnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương ngày càng căng thẳng, miền Bắc trở thành tiền tuyến địa chiến lược của Australia, đóng vai trò như một vành đai an ninh bảo vệ phần còn lại của đất nước. Như vào năm 1999, trong cuộc khủng hoảng Đông Timor, nhân viên Liên Hợp Quốc, công dân nước ngoài, người tị nạn đã được sơ tán từ Dili và Bacau đến Darwin. Đồng thời thì Darwin cũng là địa điểm xuất phát của lực lượng quốc tế Đông Timor thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình với 11.500 nhân viên, trong đó Australia đóng góp 5.500 người. Chiến dịch đã kết thúc thành công khi đã ngăn chặn cuộc thảm sát của các dân quân thân Indonesia, mở đường cho sự độc lập của Timor-Leste. Vai trò quan trọng của miền Bắc Australia thể hiện rõ nhất ở quốc phòng. Darwin và vùng lân cận là nơi tập trung các căn cứ quân sự lớn, bao gồm cả không quân, hải quân và lục quân. Đây cũng là địa điểm luân phiên triển khai thủy quân lục chiến Mỹ với 2.500 binh sĩ. Trong đó thì trại Robertson có sức chứa tối đa lên tới 4.500 người, được nâng cấp vào năm 2021 với 562 triệu đô la. Đây là một phần trong số 6 tỷ đô la được phân bổ cho chi tiêu vào các cơ sở quốc phòng ở lãnh thổ Bắc Úc. Trong khi căn cứ Tyndall được nâng cấp với 750 triệu đô la, công việc bao gồm mở rộng đường băng và tăng kho chứa nhiên liệu để máy bay ném bom tầm xa của Mỹ và máy bay tiếp nhiên liệu của Australia có thể hoạt động tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Sau đó thì căn cứ tiếp tục được cải thiện để có thể tiếp nhận 6 máy bay ném bom B-52 có khả năng mang vũ khí hạt nhân. Vì vậy đã có một số người lo ngại rằng hành động này sẽ làm gia tăng căng thẳng với Trung Quốc. Đến ngày 17 tháng 10 năm 2024, căn cứ Tyndall đã được sử dụng để hỗ trợ cho các cuộc tấn công của máy bay B-2 của không quân Mỹ nhắm vào các cơ sở lưu trữ vũ khí kiên cố ở Yemen thuộc sở hữu của Houthi nhằm đáp trả các cuộc tấn công của lực lượng này vào các tàu quân sự và dân sự ở Biển Đỏ. Hiện tại thì đây cũng là nơi đóng quân thường trực của một phi đội máy bay chiến đấu tàng hình F-35A của không quân Hoàng gia Australia. Bên cạnh đó, miền Bắc thưa thớt cung cấp không gian huấn luyện rộng lớn, điều mà các bang miền Đông Nam không thể đáp ứng. Địa hình hoang dã, khí hậu khắc nghiệt và diện tích mênh mông khiến nơi đây trở thành một bãi thử và thao trường lý tưởng cho các kịch bản xung đột hiện đại. Cuộc tập trận Talisman Sabre diễn ra 2 năm một lần, chủ yếu ở phía Bắc và Tây Bắc do gần với Đông Nam Á và Biển Đông, phù hợp cho các kịch bản tác chiến khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Nhìn chung, miền Bắc Australia không phải là vùng bị bỏ quên mà là vùng được giữ lại có chủ đích. Đây là lá chắn an ninh, kho tài nguyên, trung tâm năng lượng và không gian chiến lược dài hạn. Dù không có đông dân số và không đô thị hóa mạnh, khu vực này lại là trụ cột thầm lặng, giúp xứ sở chuột túi duy trì vị thế ổn định và chủ động trong một khu vực địa chính trị ngày càng biến động. Và đây là lý do tại sao Australia bỏ hoang nửa phía Bắc lãnh thổ, khu vực chiến lược nhất. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận ở bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.